Trong các ngày lễ 30 tháng 4 và Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức bắn pháo hoa nghệ thuật tại 3 điểm, trong đó có 2 điểm bắn pháo hoa tầm cao tại khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn, quận 2, tòa nhà Landmark và khu vực công viên Vinhomes thuộc khu đô thị Vinhomes Central Park, quận Bình Thạnh, và một điểm bắn tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11. Kinh phí thực hiện bắn pháo hoa từ nguồn xã hội hóa. Những năm trước, các dịp lễ 30 tháng 4 và 2 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh chỉ tổ chức bắn pháo hoa 2 điểm tại khu vực đường hầm sông Sài Gòn và công viên Đầm Sen. Năm nay có thêm địa điểm mới là khu vực tòa nhà Landmark cao nhất Việt Nam, nơi cũng đã tổ chức bắn pháo hoa đón Tết Kỷ Hợi vừa qua.